여러분 안녕하세요. 여러분하고 함께 베트남인을 위한 종합한국어 3을 공부하고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương. Tôi sẽ giúp các bạn trong quá trình học tiếng Hàn tổng hợp trình độ 3. 네, 오늘은 제8과 실수 단원을 공부를 할 텐데요. 사람들은 살면서 크고 작은 실수들을 많이 하는 것 같습니다. 저도 마찬가지인데요. 허은 선생님은 어떠세요? 실수를 좀 자주 하시는 편이신가요? 네, 저도 실수를 자주 하는 편입니다만 그래도 똑같은 실수는 하지 않게 노력합니다. 네, 실수를 하는 것보다는 실수를 통해서 무언가를 배우는 것이 참 중요하다는 말씀이신 것 같습니다. 네, 그러면 오늘 단원을 공부를 시작하겠습니다. 먼저 기본 어휘를 같이 보겠습니다. 첫 번째로는 실수 관련 어휘입니다. 실수라는 것은 내가 알고 있지만 조심하지 않아서 잘못한 일, 이런 걸 실수라고 하는데요. 이제 그런 점에서 잘못하다하고 좀 다른 표현입니다. 잘못하다라는 것은 틀리게 하다라는 결과인 거죠. 그렇기 때문에 내가 알고 있거나 모르고 있거나 모두 잘못하다라고 얘기할 수 있는데, 실수는 단지 내가 알고 있지만 조심하지 않아서 발생한 일, 이런 게 실수인 거죠. 그래서 예를 들어서 시험을 봤는데 그 문제는 실수로 틀렸어요, 이렇게 얘기한다면 무슨 의미일까요? 그때는 알고 있지만 제가 조심하지 않아서 틀렸다라는 의미가 되는 거겠죠. 네, 그러면 여러분 자주 하는 실수가 어떤 실수가 있으신가요? 저 같은 경우에는 물건을 잃어버리는 일이 많은 것 같아요. 예를 들어서 제 전화기라든지 아니면은 열쇠 같은 물건을 잃어버리는 것이죠. 그래서 잃어버리다는 물건을 잃어버리다, 이렇게 쓸 수 있죠. 물건을 잃어버리다. 네. 그러면 또 어떤 실수가 있을까요? 물을 쏟기도 하죠. 물. 그래서 예를 들면 커피나 주스를 마시다가 쏟기도 합니다. 그러면 찢는 실수도 있죠. 종이를 찢는 것이죠. 그래서 표라든지 숙제 같이 종이로 된 물건, 종이를 찢는 실수도 있고요. 그 다음에 깨뜨리는 실수도 자주 합니다. 그릇을 깨뜨리는 것이죠. 그릇이나 컵과 같은 물건을 조심하지 않아서 깨뜨리게 되는 실수도 있죠. 근데 이거 외에도 대인관계에서 생기는 실수가 있습니다. 바로 오해하다인데요. 오해는 잘못 이해하다, 이런 의미입니다. 그래서 내가 다른 사람의 말을 잘못 이해해서 생기는 오해도 있을 수 있고요. 반대로 다른 사람이 나의 말을 잘못 이해해서 싸우기도 하죠. 그래서 그런 것을 오해하다라고 합니다. 네, 그러면 다음을 보겠습니다. 다음은 사과 관련 어휘입니다. 여러분, 실수를 했을 때는 어떻게 해야 될까요? 실수를 했을 때는 바로 사과를 해야 되죠. 그래서 사과라는 것은 내가 잘못한 일에 대해서 미안하다라고 얘기하는 것입니다. 그래서 사과하다라고 하는데요. 이것은 두 가지로 표현할 수 있겠습니다. 친구에게는 어떻게 말할까요? 친구에게 사과하는 거죠. 네, 친구에게 사과할 수도 있고요. 선생님이나 아니면 부모님께는 어떻게 해야 되죠? 선생님께가 돼야겠죠? 선생님께 사과를 드리다라고 표현해야 됩니다. 네, 그래서 잘못하다고 말하는 것이죠. 다음에 변명하고 핑계가 있는데요. 두 개는 조금 비슷한 표현입니다. 그래서 변명과 핑계는 모두 내가 잘못한 일에 대해서 왜 잘못을 했는지 그 이유를 말하는 것이죠. 그래서 변명과 핑계는 잘못한 것에 대한 이유라고 이해를 하시면 되겠습니다. 네, 그러면 다음을 보겠습니다. 다음은 기억 관련 어휘입니다. 이 기억이라는 것은 옛날 일을 다시 생각해내는 것이죠. 그걸 기억이라고 하는데요. 기억을 잘 못할 수가 있죠. 이제 그것과 관련된 여러 가지 어휘가 있습니다. 그래서 잊어버리다가 있었죠. 근데 여러분, 잃어버리다. 아까 우리가 실수해서 잃어버리다라는 어휘를 공부했는데요. 굉장히 비슷하죠. 잃어버리다와 잊어버리다. 네, 그래서 잃어버리다라는 것은 아까 말한 것처럼 물건을 잃어버리는 것이죠. 잊어버리다는 건 기억, 생각을 잊어버리는 것입니다. 그래서 이것도 실수인 거죠. 저도 학생들을 굉장히 많이 가르치다 보니까 옛날 학생들을 만났을 때 이름이 생각나지 않는 경우가 많아요. 그래서 이름을 잊어버리는 그런 일도 자주 있거든요. 그래서 생각을 잊어버리는 것이죠. 네, 그 다음에 깜빡하다 역시 조금 비슷한 표현이에요. 깜빡하다는 잊어버리다하고 조금 비슷한 표현인데, 깜빡하다는 것은 잠깐 생각이 나지 않는 것이죠. 그래서 보통 우리가 깜빡하고 지갑을 안 가져왔어요, 이렇게 얘기하는 경우가 많죠. 그래서 잠깐 잊어버리는 것입니다. 네, 그러면 이 두 가지를 볼까요? 헷갈리다하고 착각하다인데요. 헷갈리다라는 것은 비슷한 것이 너무 많은 것이죠. 비슷한 사람이 너무 많아서 누가 누구인지 잘 모르겠다. 비슷한 물건이 너무 많아서 무엇이 무엇인지 잘 모르겠다. 이럴 때 헷갈리다라는 표현을 씁니다.
네. 뭐 서양 사람들이 봤을 땐 동양 사람들 얼굴들이 다 비슷하잖아요. 그래서 누가 누구인지 잘 모르는 경우가 있어요. 그래서 그럴 때 헷갈린다라고 표현을 하시면 되고요. 착각하다는 거는 헷갈리다고 조금 다르죠. 착각이라는 것은 A를 B로 잘못 생각하는 것이죠. A를 B로 잘못 생각하는 게 착각인 거죠. 그래서 친구가 아닌데 친구인 것으로 생각해서 인사를 하는 경우가 있잖아요. 그럴 때는 착각이라고 얘기하시면 되겠습니다. 네, 그러면 어휘는 여기까지입니다. 다음에 흐엉 선생님하고 다른 예문으로 공부를 더 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, ở phần từ vựng ngày hôm nay tôi muốn nhấn mạnh với bạn hai từ 깜빡하다 và 건망증. Hai từ này trong nghĩa tiếng Việt của chúng ta đều là từ quên, nhưng mà có một cái là động từ, thế còn một cái là danh từ. Các bạn hãy lưu ý cái sự sử dụng khác nhau đối với cả 깜빡하다 và 건망증. Bởi vì sao ạ? Khác về từ loại thì vị trí của các từ này ở trong câu cũng là khác nhau. Tôi sẽ cho các bạn xem ví dụ nhé. Ví dụ như ở đây là gì? 집안일은 깜빡하다 hoặc là 약속은 깜빡하다. Tôi quên mất là mình phải làm việc nhà, hay là tôi quên mất cái hẹn. Thì 깜빡하다 ở đây là vị từ. Thế vì thế cho nên là nó sẽ đứng ở cuối câu và đứng sau một cái tiểu từ nào đó, đúng không ạ? Nhưng mà 건망증 là danh từ. Thế vì thế cho nên là nó sẽ có các cái dạng thức. Ví dụ 건망증이 있다, ai đó có bệnh quên. Đấy. Hoặc là 건망증이 생기다, ai đó lại mắc thêm cái bệnh quên. Ví dụ như ông bà của chúng ta già rồi, đấy, đến một thời điểm nào đấy thì lại quên nhớ, chẳng hạn là như thế, thì đến lúc đấy gọi là gì đấy? 건망증이 생기다. Hay là chúng ta làm việc nhiều, chúng ta mệt mỏi quá, thế chúng ta cũng quên nhớ việc gì đó. Chúng ta có thể nói là 나 요즘 건망증이 생겼다. Nhưng dạo này hình như tôi còn mắc thêm cả chứng quên nữa. Đấy, thế và có một cái khác nữa, đấy là 건망증에 걸리다. Đây là một cái từ mà người ta ít dùng hơn, thế nhưng mà cũng thể hiện là sự mắc bệnh. Đấy, hay là gì đấy, mắc vào với bệnh gì? Quên, chẳng hạn là như thế. Các bạn hãy nhớ hai từ này nhé. Thì chúng ta sẽ chuyển sang phần tiếp theo, đấy là phần mà luyện tập các cái từ vựng ở trong cái phần bài ngày hôm nay chúng ta đã học. Chúng ta sẽ cùng xem. Ví dụ như thế này. 실제와 다르게 잘못 안다. Đấy, các bạn hiểu khác với thực tế. Các bạn biết nó khác với thực tế. Thế vậy động từ này các bạn sẽ cho nó là cái gì ạ? Đây là hiểu sai, đúng không ạ? 오해 하다. Trường hợp số 2. 조심하지 않아서 잘못하다. Bạn sai hay bạn mắc lỗi vì bạn không cẩn thận. Đấy. Thường thì đây gọi là gì đây ạ? Chúng ta mắc lỗi do bất cẩn. Thì cái động từ này người ta gọi là gì đây? 실수하다. Do bất cẩn mà mắc lỗi. Đấy. Một trường hợp tiếp theo. 아는 것은 기억하지 못하다. Bạn không thể nhớ ra cái mà bạn biết. Như vậy ở đây là gì? Động từ quên. Đúng rồi. 잊어버리다. Bạn không nhớ ra cái mà bạn biết. 잊어버리다. Tiếp theo. 자신의 잘못에 대하여 용서를 빈다. Bạn mong muốn hay là bạn xin một cái sự tha thứ cho cái lỗi lầm của bản thân mình. Vậy thì ở đây là gì đấy? Bạn xin lỗi người ta, đúng không ạ? 사과하다. Vâng. Cuối cùng, 어떤 잘못이나 실수에 대하여 그 이유는 말하다. Bạn nói về lý do mà bạn bị phạm lỗi hay là bạn sai. Thế thì đây có phải là bạn giải thích không ạ? Bạn biện minh cho cái hành động của mình. Chẳng hạn như thế, vậy chúng ta có động từ giải thích hay là biện minh. 변명하다. Trong nhiều tình huống thì chúng ta phải 변명 cho cái việc làm của chúng ta. Vậy tôi hy vọng là các bạn sẽ nhớ và sử dụng nhiều những từ như thế này nhé. Các bạn thân mến, mẫu câu ngữ pháp thứ nhất trong bài học ngày hôm nay các bạn sẽ học đấy là mẫu câu 는 바람에. Mẫu câu này sẽ đứng ở đằng sau một động từ và khiến nội dung ở vế trước trở thành nguyên nhân dẫn đến hành động hoặc kết quả ở vế sau. Đây có thể coi là một mẫu câu chỉ nguyên nhân kết quả hoặc lý do đưa đến kết quả nào. Thì tương tự như nhiều mẫu câu chỉ nguyên nhân kết quả khác, thế thì ở mẫu câu này các bạn hãy lưu ý
là với 는 바람에 ở phía đằng sau không dùng thức mệnh lệnh hoặc là thức rủ nhau cùng làm. Ngoài ra, với sắc thái biểu cảm thì 는 바람에 thường thể hiện ý nghĩa giống như là cái nguyên nhân đó là nguyên nhân mà người nói không mong muốn, hoặc cái nguyên nhân đó là nguyên nhân đã xảy ra ngoài dự kiến so với người nói đã chờ đợi. Thế và cô Soyoung sẽ giúp các bạn cụ thể hơn nội dung sử dụng của mẫu câu 는 바람에 này nhé. 이제 교재에 예문을 보면서 는 바람에를 조금 연습해 보겠습니다. 첫 번째 예문입니다. 지갑을 놓고 오는 바람에 다시 학교로 가는 길이에요. 여러분, 학교로 다시 가야 됩니다. 이거 좋은 결과인가요? 나쁜 결과인가요? 당연히 좋지 않겠죠. 집에 지금 돌아왔는데 다시 학교에 가야 된다면 좋지 않은 결과인 거죠. 좀 부정적인 결과입니다. 네. 그런데 왜 이런 결과가 나왔죠? 지갑을 놓고 왔기 때문에. 그렇죠. 그래서 지갑을 놓고 오는 바람에 다시 학교로 가는 길이에요. 라는 말은 이런 부정적인 결과가 나온 이유는 이것이 이유가 되는 것이죠. 그래서 는 바람에는 이유를 표현하는 문법입니다. 그렇지만 뒤에 항상 부정적인 결과가 와야 되는 것이죠. 네, 그래서 다시 한번 정리를 해볼까요? 이유는 지갑을 놓고 왔다. 이런 이유인 거죠. 그리고 결과는 나쁜 결과입니다. 부정적인 결과. 다시 학교로 가야 되는 부정적인 결과가 있었습니다. 그래서 는 바람에는 아까 말씀드린 것처럼 이유를 표현하는 것이지만 항상 나쁜 결과가 뒤에 나와야 된다. 부정적인 결과가 뒤에 있어야 된다. 이런 것이죠. 네, 그러면 다른 예문을 또 볼까요? 네, 두 번째 예문입니다. 대화문인데요. 같이 한번 읽어보겠습니다. 야유회는 잘 다녀오셨어요? 야유회는 실내가 아니라 밖에 나가서 하는 모임. 이게 야유회죠. 그래서 야유회는 잘 다녀오셨어요? 못 갔어요. 결국 부정적인 것이죠. 못 갔어요. 비가 오는 바람에 모임이 취소되었어요. 역시 뒤에는 부정적인 결과가 있었죠. 네, 이유는 앞에 나옵니다. 비가 왔기 때문에. 비가 오는 것이 이유였죠. 그래서 비가 왔기 때문에 어떤 부정적인 결과, 모임이 취소되었다. 이런 결과가 있었죠. 다시 한번 정리를 해보면요. 이유가 비가 온 거죠. 비가 왔는데요. 그 결과는 모임이 취소되었다. 그래서 이유를 표현하는 것이지만 뒤에 나쁜 결과가 나왔기 때문에 는 바람에를 사용했습니다. 네, 그러면 효영 선생님하고 다른 예문을 또 보시겠습니다. Các bạn thân mến, ở trong tiếng Việt của chúng ta, mẫu câu để chỉ nguyên nhân kết quả, lý do kết quả có rất là nhiều. Ví dụ như là vì cái gì đó nên, bởi cái gì đó nên, tại cái gì đó nên, hoặc là do, chẳng hạn là như thế. Trong tiếng Hàn Quốc cũng như vậy, có rất nhiều mẫu câu để chỉ nguyên nhân kết quả hoặc lý do kết quả. Trong số những cái mẫu câu mà các bạn đã học thì tôi sẽ phân biệt cho các bạn mẫu câu 는 바람에 cộng với cả mẫu câu 아어서 trong cùng một nghĩa là chỉ nguyên nhân. Chúng ta sẽ xem hai cái ví dụ nhé. Ví dụ 아침에 늦잠은 자는 바람에 학교에 지각했다. Và một câu ví dụ 아침에 늦잠은 자서 학교에 지각했다. Cả hai câu này đều có nghĩa là gì đây ạ? Bởi vì sáng dậy muộn, thế cho nên là muộn giờ học ở trường. Đấy. Thế nhưng mà hai mẫu câu này thì dùng hai cái đuôi liên kết, một cái là 는 바람에 và một cái là 아어서. Thế thì đối với mẫu câu ở trên 아침에 늦잠은 자는 바람에 학교에 지각했다 thì người nói trình bày lý do đến muộn của mình cộng với một cái sắc thái nữa, đó là gì đây ạ? Cái thái độ để biểu hiện rằng là gì? Cái việc mà tôi dậy muộn ấy là điều tôi không mong muốn đâu. Đấy, tức là có một chút cái sự khác biệt về sắc thái như thế. Thế còn ở trong cái câu 아침에 늦잠은 자서 학교에 지각했다, câu này thì người nói chỉ đơn giản là trình bày một cái lý do mà mình đã đến muộn, hay là giải thích một cái lý do mà tôi đã đến muộn thôi. Thế và không đưa theo cái sắc thái nào khác cả. Như vậy các bạn hãy nhớ là trong rất là nhiều những cái mẫu câu mà thể hiện nguyên nhân kết quả thì cái sự khác biệt của nó chỉ có một chút là gì đây ạ? Là cái sắc thái biểu cảm của người nói ở đâu đấy thôi. Thì 는 바람에 trong mẫu câu mà hôm nay chúng ta đã học là sắc thái của người nói muốn thể hiện rằng là bản thân tôi không mong muốn cái điều đó. Vậy chúng ta sẽ chuyển sang mẫu câu ngữ pháp thứ hai trong phần bài học ngày hôm nay. Đấy là mẫu câu 도록하다. 도록하다 thì ở phía đường trước này sẽ là một cái động từ. Thế và khiến cho là 도록하다 nó có nghĩa là gì đây ạ? Làm cho ai đấy làm hành động gì, khiến cho ai đấy thực hiện việc gì, hoặc là làm cho điều gì đó diễn ra. Thế và khi mà người ta dùng với 도록하다 mà ở phía đường sau đấy lại có mẫu câu mệnh lệnh hoặc rủ ai đấy cùng làm thì đấy là một cái trạng thái tỉnh lược. Thế mà tương đương với việc yêu cầu ai đó làm gì.
Thế và nếu mà trong trường hợp khác nữa chúng ta có thể gặp đấy là 도록 하겠다, thì đấy là trường hợp gì đây ạ? Người nói về cái ý chí là mình sẽ thực hiện cái hành động đấy như thế. Vậy cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng chi tiết của động từ 도록 하다 nhé. 네, 교재를 보시겠습니다. 교재에 나와 있는 도록하다 예문을 보면서 어떻게 사용하는지, 사용하는 방법을 좀 살펴볼까요? 먼저 첫 번째 예문입니다. 늦게 온 사람에게 청소를 하도록 했어요. 청소를 하도록 했어요 라는 표현이 나오죠? 네, 어떤 의미로 사용한 걸까요? 청소를 하라고 말했다. 다시 말해서 그 늦게 온 사람에게 청소를 하라고 내가 시켰다 라는 의미가 되는 것이죠. 그래서 도록하다는 다른 사람에게 무언가를 시키거나 명령할 때 사용할 수 있는 문법입니다. 네, 다음을 볼까요? 역시 대화문입니다. 이제 역시 어떻게 사용하는지 볼까요? 휴대전화를 찾아주셔서 감사합니다. 아니에요. 앞으로는 잃어버리지 않도록 하세요. 역시 잃어버리지 말라고 지금 주의하세요 라고 명령을 하고 있는 것이죠. 그래서 명령하거나 시킬 때 사용할 수 있는 문법입니다. 그래서 보통 도록하다는 좀 지위가 있는 사람이 지위가 낮은 사람에게 많이 쓰는 문법이에요. 지위가 높은 사람이 지위가 낮은 사람에게 많이 쓰죠. 예를 들면 지위가 높은 사람은 누가 있을까요? 선생님이나 부모님 아니면 전문가죠. 예를 들면 의사 선생님 같은 의사 같은 이런 전문가들이 의사 선생님이라면 환자에게, 부모님이라면 자녀들에게, 선생님이라면 학생들에게 무엇을 하라고 명령하거나 시킬 때 이 도록하다를 많이 사용합니다. 네, 그래서 사실은 제가 저보다 나이가 많거나 지위가 높은 사람에게는 자주 쓰지 않는 그런 문법이니까요. 좀 주의하셔야 되겠습니다. 네, 그러면은 흐엉 선생님하고 다른 예문으로 또 공부를 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, cô Soyoung vừa mới giúp các bạn hiểu về cách sử dụng của Torok. Tôi sẽ giúp các bạn thu xếp lại một lần nữa những nội dung mà chúng ta sẽ dùng. Thứ nhất là Torok sẽ dùng trong tình huống nào? Người nói về ý đồ, kế hoạch của bản thân. Các bạn xem ví dụ nhé. 앞으로 매일 운동하도록 할 거예요. Tức là gì đây ạ? Sau này mỗi ngày tôi đều tập thể thao. Điều này tức là người nói rằng là gì đây ạ? Tôi định là, tôi tính là tôi sẽ chăm chỉ tập thể thao. Đây có nghĩa là ý đồ của người nói trong tương lai đúng không ạ? Một câu ví dụ nữa. 내일 수업에 지각하지 않도록 하겠습니다. Ngày mai tôi sẽ không đến muộn. Thế thì ở đây cũng là gì đây ạ? Thể hiện một cái ý đồ của người nói. Các bạn hãy nhớ với mẫu câu torok tức là gì đây ạ? Người nói sẽ nói về ý đồ và kế hoạch của bản thân. Trường hợp thứ hai, torok với ý nghĩa là yêu cầu. Người nói sẽ yêu cầu ai đó làm việc gì hay hành động như thế nào. Chúng ta xem ví dụ. 조용히 하도록 하세요. Đây là người nói là gì đây ạ? 조용히 하세요. Bảo ai đấy hãy trật tự hay bảo một nhóm người nào đó hãy trật tự. Mẫu câu tiếp theo là 수업에 늦지 않도록, 늦지 말도록 하십시오. Đây là câu mà thầy giáo có thể nói hoặc là gì đấy ạ? Các bạn có thể nói với nhau, tức là gì? Ngày mai là gì? Đừng có đến muộn giờ học nhé, chẳng hạn là như vậy. Vậy thì người nói ở đây đưa ra một cái mẫu câu đứng trước chữ torok này lấy là hành động mà người nói yêu cầu. Torok là gì đấy ạ? Thể hiện yêu cầu của người nói. Thế vào với cái ý nghĩa thứ ba mà ở trong torok mà các bạn đã học, đấy là ở mức nào đấy, đến mức nào đấy. Thường thì nó sẽ gì đây ạ? Thể hiện với mức độ về thời gian. Các bạn hãy xem câu ví dụ. 시험 전날에 밤새도록 공부했습니다. Ở đây có từ 밤새도록. Cái này nó không giống với cả mẫu câu mà chúng ta đã sử dụng ở hai ý nghĩa trên. Đây là gì? 밤새도록 tức là chỉ một cái mức độ nào đấy về thời gian. Ở đây là gì đây ạ? Trước kỳ thi thì đã học hành đến thâu đêm. Đấy, 밤새도록, 밤새우다 là thức suốt đêm đúng không ạ? 밤새도록 trở thành một cái từ chỉ mức độ thời gian, đấy là thâu đêm. Hay là gì đây ạ? 연시가 되도록 학생들이 학교에 오지 않습니다. 연시가 되도록 ở đây tức là gì đấy? Đến 10 giờ rồi mà học sinh thì vẫn chưa đến trường. Đấy, thế thì 연시가 되도록 ở đây không phải nghĩa hai câu ở trên là gì ạ? Nghĩa của gì? Yêu cầu hay là nghĩa để ai đấy làm việc gì, mà gắn với cái từ chỉ thời gian thì nó chỉ mức độ. Tôi muốn các bạn sẽ lưu ý 3 ý nghĩa này của từ torok. Các bạn hãy luyện tập nhiều nhé. 지금부터 대화문을 연습하시겠습니다. 대화문 영상을 보시기 전에 오늘 대화문이 어떤 상황인지 같이 볼까요? 네, 여기 표를 한번 볼까요? 오늘 대화문은
약속에 늦어서 양해를 구하는 상황입니다. 양해를 구하다. 네, 그래서 양해를 구하다라는 표현은 내가 잘못한 것에 대해서 다른 사람에게 이해해달라고 요청하는 그런 의미입니다. 그래서 약속에 늦었고 그것 때문에 다른 사람에게 자기를 이해해달라고 얘기해주는 상황이죠. 네, 지금 그러면 먼저 약속이 늦었기 때문에 전화를 할 텐데요. 전화를 해서 먼저 자기의 위치를 알려줘야 되겠죠. 지금 현재 자기의 위치가 어디인지. 지금 위치가 어디인가요? 시청 앞입니다. 버스를 타고 가고 있고 시청 앞을 지나고 있습니다. 그리고 보통 약속에 늦었기 때문에 이유를 줘야 되겠죠. 그래서 잘못한 것에 대한 변명을 해야 될 텐데요. 왜 늦었는지 이유를 얘기해 줘야겠죠. 알람 시계가 고장이 나서 늦잠을 잤다라고 이제 변명을 하고 있습니다. 그러면 이제 이 얘기를 듣고 대답하는 사람은 어떻게 해야 될까요? 뭐 괜찮으니까 천천히 와라 이런 얘기를 하면 되겠죠. 자, 그러면은 이 정보를 기억하시면서 대화문을 한번 보시겠습니다. 풍씨, 지금 어디예요? 시청 앞이에요. 버스 타고 가는 중인데 좀 늦을 것 같아요. 죄송해요. 무슨 일이 생겼어요? 아니요. 알람 시계가 고장나는 바람에 늦잠을 잤어요. 모두 이야기를 나누고 있으니까 걱정하지 말고 천천히 오도록 하세요. 대화문 영상을 잘 보셨나요? 이제 교재에 나와 있는 대화문을 보면서 내용을 확인해 보겠습니다. 우리가 아까 확인한 정보가 3가지가 있었죠? 첫 번째로는 자신의 위치, 그 다음에 왜 늦었는지 변명, 그 다음에 마지막에 괜찮으니까 천천히 와라 이런 정보였는데요. 이 3가지 정보가 여기에 사용되고 있습니다. 한번 보도록 할까요? 첫 번째, 위치입니다. 그래서 풍씨 지금 어디예요? 라고 위치를 묻고 있는데요. 시청 앞이에요. 버스를 타고 가는 중인데 좀 늦을 것 같아요. 죄송해요. 그래서 가는 중이다는 고 있다하고 같은 표현이죠. 그래서 지금 버스를 타고 가고 있는데 좀 늦을 것 같아요. 죄송해요. 라고 얘기하고 있고요. 그러면 김 선생님이 무슨 일이 생겼어요? 라고 이제 이유를 물어보고 있는데요. 여기 이유에 대한 대답이 나옵니다. 알람 시계가 고장 나는 바람에 늦잠을 잤어요. 우리 아까 는 바람에가 이유라는 것을 확인하셨죠? 그런데 뒤에 항상 부정적인 결과가 나와야 됩니다. 그래서 알람 시계가 고장이 났기 때문에 늦잠을 잤다. 좀 부정적인 결과가 있었죠? 네, 그리고 마지막으로 모두 이야기를 나누고 있으니까 이야기를 나누다라는 표현은 이야기를 주고받는다 이런 의미입니다. 그러니까 다른 사람들이 이거 모임이죠. 모임에서 다른 사람들이 이야기를 하고 있으니까 걱정하지 말고 천천히 오도록 하세요. 라고 명령을 하고 있는 거죠. 네, 자 그러면은 다시 한번 대화문 영상을 보시겠습니다. 풍씨, 지금 어디예요? 시청 앞이에요. 버스 타고 가는 중인데 좀 늦을 것 같아요. 죄송해요. 무슨 일이 생겼어요? 아니요. 알람 시계가 고장나는 바람에 늦잠을 잤어요. 모두 이야기를 나누고 있으니까 걱정하지 말고 천천히 오도록 하세요. 대화문 영상 잘 보셨나요? 이제 상황을 바꿔서 다시 대화문 만들기 연습을 해보도록 하겠습니다. 어떤 상황인지 표를 한번 보실까요? 네, 역시 지금 상황은 약속에 늦어서 양해를 구하는 상황이죠. 약속에 늦어서 양해를 구하는 상황입니다. 어떤 이유로 늦었는지 같이 볼까요? 첫 번째, 지금 무엇을 하고 있는 중인지 나와 있죠. 그래서 교수님 연구실에서 컴퓨터를 살펴보고 있는 중입니다. 그러면 다음에는 아까 변명하는 말이 나와야 되겠죠. 그래서 왜 약속에 늦었는지 변명하는 말이 나오고 있습니다. 그 다음에 마지막으로 이제 이 얘기를 듣는 사람은 어떻게 대답을 하게 될까요? 중요한 모임이니까 꼭 와야 된다라는 것을 얘기하고 있죠. 네, 그러면 이 정보를 사용해서 어떻게 대화문을 만들 수 있는지 다음을 보시겠습니다. 네, 대화문이 나와 있는데요. 이제 여러분하고 제가 대화문 만들기 연습을 해봐야겠죠. 여러분이 풍씨를 하면 될 것 같습니다. 제가 김 선생님을 하도록 하겠습니다. 자, 그러면 첫 번째는 아까 뭐였죠? 지금 어떤 상황인지, 그 다음에 두 번째는 왜 늦었는지 변명을 하셔야 되겠죠? 네, 그러면은 잘 만들어 보시기 바랍니다.
자, 그러면 시작하겠습니다. 풍씨, 지금 어디예요? 무슨 일이 생겼어요? 이번 모임은 중요한 모임이니까 이따가 꼭 오도록 하세요. 어떠셨나요? 어렵지 않았죠? 자, 그럼 대답을 확인해 볼까요? 네, 여러분 여기 첫 번째 지금 무엇을 하고 있는 중인지 아까 정보가 기억나시나요? 교수님 연구실이에요. 교수님 컴퓨터를 살펴보는 중인데 좀 늦을 것 같아요. 그래서 지금 하고 있는 일은 교수님 컴퓨터를 살펴보고 있는 겁니다. 보는 중이다는 보고 있다 하고 같은 말이죠. 근데 살펴보다라는 것은 자세히 보는 것을 의미합니다. 네, 다음에 무슨 일이 있나요? 이제 변명하는 말이 나와야 되겠죠? 아니요, 물을 쏟는 바람에 컴퓨터가 고장이 났어요. 그래서 는 바람에는 이유를 나타내는 문법인데 뒤에 부정적인 결과가 왔죠? 고장이 났다라는 부정적인 결과가 나왔습니다. 네. 김 선생님이 이번 모임은 중요한 모임이니까 이따가 꼭 오도록 하세요. 그래서 이렇게 도록 하다를 사용해서 부탁하는 말, 명령하는 말을 지금 하고 계시죠? 네. 자, 확인해 보셨으면 이제 말하기는 여기서 끝내겠습니다. 이제 흐엉 선생님하고 읽기를 연습해 보겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần bài đọc ngày hôm nay của chúng ta sẽ xem xét mối quan hệ của Shinsu, mắc lỗi đối với việc học ngoại ngữ như thế nào nhé. Tôi hy vọng là sau cái bài học này thì các bạn sẽ không ngại những cái mắc lỗi trong quá trình học ngoại ngữ của mình. Chúng ta xem câu ví dụ ở phần bài đọc này. 외국어를 말하는 것이 두렵습니까? Bạn có sợ việc nói tiếng nước ngoài không? 많은 사람들이 외국어 말하는 것은 두려워합니다. Ở đây các bạn sẽ nhìn thấy tức là gì ạ? Có rất nhiều người nước ngoài, có rất nhiều người sợ việc nói tiếng nước ngoài. Ở đây tôi muốn nói với các bạn có một cái sự khác biệt ở hai cái câu này. 두렵다 và động từ 두려워하다. Cả hai cái này đều có nghĩa là sợ. Nhưng mà một cái là chủ ngữ là ngôi số 1 hoặc ngôi số 2. Thế còn một cái là đối với chủ ngữ là ngôi số 3. Cái này các bạn sẽ gặp nhiều lần trong nhiều những cái động từ mà chỉ cảm xúc khác nữa. Ở phần mở đầu người ta nói là gì ạ? Bạn có sợ việc nói tiếng nước ngoài không? Có rất nhiều người thì sợ việc nói tiếng nước ngoài. Tại sao lại như vậy? 사람들은 외국어를 말할 때 실수를 한 것 같아서 두려워하는 것입니다. Là bởi vì người ta sợ rằng nếu mà người ta nói tiếng nước ngoài thì người ta sẽ sai. Phần mở đầu người ta nói như vậy. 실수는 두려워하지 마십시오. Người nói là gì đây ạ? Người viết cái đoạn này nói là gì đây? Bạn đừng có sợ mắc lỗi. 실수는 두려워하지 마십시오. Bạn đừng có sợ mắc lỗi. 실수하는 사람은 실수하지 않는 사람보다 빨리 배우고 깊게 배웁니다. Bởi vì sao? Bởi vì sao ạ? Cái người mà mắc lỗi ấy thì sẽ làm sao đây? Học nhanh hơn, học sâu hơn với những người không mắc lỗi. Tiếp theo, 또 실수하는 사람은 쉽게 적응합니다. Một lý do nữa là gì đây ạ? Những cái người mắc lỗi ấy thì người ta lại gì đây ạ? Thích nghi, dễ. Người ta lại dễ thích nghi với cái điều đó hơn. Tiếp theo, 가장 큰 실수는 실수하기를 두려워하는 것입니다. Cái lỗi lớn nhất ý, đó chính là việc người ta sợ mắc lỗi. Quan điểm của người nói hay là người viết cho cái đoạn này các bạn đã nhìn ra chưa ạ? Người ta nói là gì? Bạn có sợ mắc lỗi khi nói tiếng nước ngoài không? Nhiều người sợ lắm đấy. Thế nhưng mà sao ạ? Bởi vì sao người ta sợ? Bởi người ta sợ rằng người ta nói thì người ta sẽ sai. Thế và người này nói luôn quan điểm của họ là gì đây? Bạn đừng có sợ mắc lỗi. Bởi vì sao? Những người mắc lỗi thì lại học nhanh hơn, học sâu hơn với những người không mắc lỗi. Hay là những cái người mắc lỗi này thì họ lại thích nghi, họ thích ứng, tức là họ quen với cái ngôn ngữ đấy nhanh hơn. Thế và theo quan điểm của người nói thì ở đây là gì? Cái lỗi lớn nhất chính là việc gì đây ạ? Bạn sợ mắc lỗi. Vậy chúng ta sẽ xem tiếp cái phần nội dung ở đoạn viết này. Người viết này nói tiếp cái gì ạ? 실수를 하면 그만큼 더 빨리 한국어를 배울 수 있을 것입니다.
Nếu mà bạn mắc lỗi thì bạn sẽ học được tiếng Hàn Quốc nhanh bằng với cái mức độ đấy đấy. Cứ màn cơm có nghĩa là gì? Bằng với cái mức độ mà đấy, tức là ở đây là gì? Bằng với cái mức độ mà bạn mắc lỗi. Bạn mà càng mắc lỗi thì bạn càng học được nhiều và học được nhanh bằng với cái mức độ đấy. 중요한 것은 같은 실수는 반복하지 않는 것입니다. Điều quan trọng là gì đây? Bạn đừng có lặp lại cái lỗi giống nhau. 여러분 이것을 꼭 명심하도록 하십시오. Mẫu câu này chúng ta vừa mới học xong. Ở đây là gì đây ạ? Các bạn hãy nhớ lấy cái điều này. 실수는 부끄러운 것이 아닙니다. Mắc lỗi không phải là điều gì đáng xấu hổ cả. 실수는 성공적인 만하기를 하는 지름길인 것입니다. Tức là gì đây ạ? Mắc lỗi chính là cái con đường, đúng không ạ? Khiến cho người ta thành công trong việc nói tiếng nước ngoài. Vậy các bạn hết cả cái bài đọc này thì các bạn đã thấy đấy ạ, quan điểm của người nói là gì đây ạ? Bạn sợ, bạn không nói tiếng nước ngoài là bởi vì bạn sợ mắc lỗi. Thế nhưng mà mắc lỗi là điều không cần. Và bạn học ngoại ngữ mà bạn sợ mắc lỗi thì đấy là lỗi lớn nhất của bạn đấy. Tôi hy vọng là các bạn sẽ tham khảo cái ý kiến của người viết đoạn viết này. Thế và không cảm thấy sợ trong quá trình học ngoại ngữ hay là nói ngoại ngữ. Theo kinh nghiệm của tôi thì càng sai nhiều thì càng đúng trong tương lai. 네, 쓰기를 공부해 보겠습니다. 오늘의 쓰기는 자기의 실수 경험을 이야기하는 쓰기입니다. 그래서 오늘은 실수 경험담을 써볼 텐데요. 실수한 경험을 얘기할 때는 어떤 내용이 들어가야 될까요? 당연히 실수한 내용이 들어가야 되겠죠? 실수의 내용. 그 다음에 왜 실수를 했는지, 실수의 이유가 들어가야 되겠습니다. 네, 그리고 마지막으로는 실수해서 그 다음에 어떻게 했는지. 그래서 실수한 후에 처리 방법 이런 것들이 들어가야 되겠죠. 여러분 이제 외국인이니까 한국어를 공부하다가 보면 그 한국말이 좀 어렵잖아요. 그래서 실수가 좀 잦을 것 같아요. 많이 있을 것 같아요. 뭐 특히 한국말에는 존댓말이 있기 때문에 나이 드신 분에게 사용해야 되는 표현들이 좀 복잡하죠. 이제 그런 실수가 많이 있을 수 있는데요. 오늘 역시 그거하고 좀 비슷한 내용입니다. 어떤 실수를 했는지 같이 보도록 할까요? 네, 무슨 실수를 했습니까? 실수의 내용이 나와 있죠. 그래서 한국인 교수님에게 수고하세요라고 인사를 했습니다. 이게 실수인가요? 수고하세요가? 네, 한국에서는 실수입니다. 왜냐하면 교수님에게 인사를 했기 때문이죠. 수고하세요라는 것은 굉장히 지금 열심히 일했어요 라는 얘기인데요. 의미는 나쁘지 않지만 나이가 많으신 분 아니면 지위가 높은 사람에게는 사용하지 않는 표현입니다. 그래서 교수님에게 이렇게 인사했기 때문에 사실 실수인 거죠. 그럼 이 사람은 왜 이런 실수를 했을까요? 한번 볼까요? 왜 실수를 했습니까? 드라마에서 사람들이 헤어질 때 수고하세요 라고 인사하는 것을 많이 봤습니다. 한국 드라마에서 사람들이 헤어질 때 안녕히 가세요가 아니라 수고하세요 라고 인사하는 걸 많이 들은 거죠. 네, 그래서 그 말이 헤어질 때 하는 인사인 줄 알았습니다. 그래서 잘못 이해하고 있죠. 오해해서 이런 실수를 하게 된 거죠. 네, 그래서 실수의 내용과 이유가 나와 있습니다. 자, 그럼 마지막으로 교수님께 실수를 했을 때 어떻게 하면 될까요? 처리 방법을 볼까요? 한국인 교수님께 사과를 했습니다. 사과를 하면 되겠죠, 사과. 그러니까 죄송하다고 얘기하면 되겠죠. 교수님께 사과를 드려야 되는 거겠죠. 네. 자, 그럼 앞으로는 어떻게 하겠습니까? 앞으로의 결심도 한번 얘기해 봅시다. 앞으로의 결심은 드라마에서 자주 듣는 말도 한국인 친구에게 물어본 후에 쓰도록 하겠습니다. 여러분 여기 도록하다가 사용이 되었는데요. 우리가 아까 배운 도록하다는 명령이나 시킬 때 사용했죠. 근데 이거는 자기 자신에게 쓰고 있는데 어때요? 괜찮나요? 네, 괜찮습니다. 이렇게도 사용할 수 있습니다. 여기 get을 사용해서 자기의 결심을 말할 때도 표현할 수 있습니다. 그래서 결심을 말할 때 사용할 때는 도록 하겠다를 사용하시면 됩니다. 그래서 뭐뭐 하도록 하겠다라는 get을 사용하면 이제 자기 결심을 표현하는 말이 되는 것이죠. 그래서 앞으로 한국인 친구에게 물어본 후에 말을 사용하도록 하겠습니다 라고 자기 결심을 표현하고 있습니다. 자, 여러분 지금까지 배운 이 정보를 가지고 한번 쓰기를 해보실까요? 네, 정답은 화면으로 만나보시겠습니다.
Các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã học các từ mới liên quan đến vấn đề phạm lỗi, mắc lỗi và các cái cách để xin lỗi tương ứng. Ở phần ngữ pháp, các bạn đã học mẫu câu thể hiện nguyên nhân 는 바람에 và mẫu câu 도록하다 với một số nghĩa khác nhau. Hy vọng các bạn sẽ sử dụng nhiều mẫu câu này trong quá trình luyện tập. 네, 오늘 공부는 여기까지입니다. 여러분 오늘 실수에 관한 많은 이야기를 해봤죠? 그래서 뭐 실수 경험담 같은 것들을 많이 얘기해봤는데요. 실수를 통해서 다시는 같은 실수를 하지 않도록 하는 것이 더 중요한 것 같습니다. 자, 그러면 오늘은 여기서 마치겠습니다. 다음 시간에 뵙겠습니다. 안녕히 계세요.